cái cây cà tự nhiên đang ra trái ngon lành cành đào vậy nè, thì tự nhiên cái lăn đùng ra hết, không hiểu kiểu gì luôn. Cái này gọi là đột quỵ hả? Đây là sao? Trời ơi, có ai biết đây là tại vì sao nó bị vậy không? Nói cho tôi đó. Sao kỳ vậy trời? Mà hai cây luôn chứ không phải một cây, hai cây nữa nè. Cây này cũng tự nhiên cũng đang ra trái vậy nè. Cái tự nhiên cái lăn đùng ra héo, không hiểu luôn. Cây dưa hấu nữa. Dưa hấu đang ra trái. Đang ra trái nè. Trái nè. Đó, trái nè. Đang ra trái rất là nhiều luôn. Mà không hiểu tại vì sao nó lại héo queo như vậy trời. Không phải thiếu nước nha. Không biết nó bị cái gì. Ôi ơi, buồn nào hơn đêm nay khi cây cây đã vàng khe. Không hiểu sao mà tự nhiên hôm qua vẫn bình thường mà hôm nay nó lại vàng khè ra hết trơn như thế này nè trời. Nó bị gì kỳ vậy?